có hòa thượng Tâm Đạo tới mà thường có đó. So quite a few people came as well. Có nhiều người lái từ San Diego tới 3-4 tiếng đồng hồ để tới nghe hòa thượng nói pháp. And people came from San Diego, drove 3-4 hours just to listen to this Dharma. And so the Venerable Hershang Tâm Đạo is also cultivates. Thầy hòa thượng chỉ tu thôi, rất đặc biệt. And it gives me great pleasure to be able to meet such people. Mình thể gặp mấy người mà tu sĩ như thầy mừng lắm. Tại vì người tu sĩ mà hiếm người bây giờ thời buổi này mà lo chỉ tu, người ta lo xây chùa, lo này nọ thôi, chứ còn cái tu hành cũng ai chịu tu. Now monks and nuns, they specialize in, they spend time on building temples and building congregations instead of cultivating. Mình không có cái phương pháp mà tu thì mà sao giúp đỡ chúng sanh được, giúp đỡ Phật tử được. So it seems like they put the cart before the horse. If you really don't know how to help people without cultivating, why bother building a temple? Mình không có phương pháp giúp chúng sanh thì mở chùa làm cái gì? Đạo Tâm hả? Bây giờ xin lỗi, thầy Đạo Tâm, xin lỗi. Mất cỡ thì thầy không nhớ gì hết. Cảm ơn con. So hòa thượng Đạo Tâm. And hòa thượng rất từ bi, ngài tới ngài giảng thì tính là mời ngài tới để mà giảng về mấy cái pháp ngài tu thôi. The original intent was to invite him over to share with us his mandalas, the Medicine Master Buddha mandalas, the Frangma mandala, and the Chanti mandala. Mà hòa thượng tới để yêu cầu ngài dạy mấy cái pháp, truyền cái pháp là làm những cái đạo tràng, đàn tràng, về dược sư đàn tràng, về chủng tế đàn tràng, chủng đề đàn tràng, với là về thủ lăng nghiêm đàn tràng. And it's very interesting. Mặc dù mình hỏi rõ ràng như vậy, thì hòa thượng quyết định là tới nói các pháp khác. But he came to he had a different agenda. Ngài tới ngài muốn nói về cái căn bản của tu hành. He spoke. He wanted to speak about the fundamentals of cultivation. Thầy nói ngài nói là lập đàn tràng làm cái gì? Nếu cái gì mà không có cái căn bản tu hành thì lập đàn tràng cũng chừng đó thôi. So his point is very well taken. He said that what's the point in establishing a mandala if you don't know how to cultivate? You don't have the fundamentals of cultivation. Thì làm sao mà lập đàn tràng thì chả có lời gì hết. So he talked about the fundamentals of cultivation, and thầy bắt đầu nói về cái căn bản của tu hành là gì. Who remember? Thầy Nguyên còn nhớ hòa thượng nói gì không? Căn bản là gì không? Tu là cần gì? Có 3 điều kiện. Không nhớ. Anyone remember? Anyone remembers what are the three aspects, three fundamentals of cultivation? Ai biết không? Xin, you remember? No, you don't. Yes? Bởi nghe pháp nói nghe quá trời không ai nhớ vậy. Ba cái mục tiêu, cái căn bản của tu thì thứ nhất là đừng có làm ác. Number one, don't do any evil. Number two, do all good. Thứ nhì, làm tất cả những cái thiện. And thứ ba, number three is what? Thứ ba, hòa thượng nói là thanh tịnh cái thân mình. He says, purify yourself. Okay? Đó là căn bản mà hòa thượng thấy, tại vì hòa thượng tu đã mấy chục năm rồi. This monk here has been cultivating for a few decades, so he knows. Được thường tu trong sa mạc, mà trong cái mobile home đó, cái không có nhà luôn nữa, tu nghèo dễ sợ. He suffered a lot. He had no support for cultivation, and he would cultivate in a mobile home, and in a hot desert, trong cái sa mạc, ở chỗ nóng. And so he understands all these aspects of cultivation. Thành hòa thượng hiểu cái căn bản của tu hành này.
Anh Khởi Hòa Thượng rất là từ bi mà giảng lại, truyền lại những cái hiểu biết như vậy. So he took it upon himself to transfer the knowledge to those of us who want to learn. However, khác biệt là như vậy. However, quý vị ngồi đau chân thì lên ghế ngồi thoải mái không sao hết đó. However, to say that the fundamental of the cultivation is to purify yourself is not quite correct. Nhưng điều khi thầy nghe tới đó thì xin phép Hòa Thượng là đổi đề tài, tại vì cái nói như vậy cũng chưa đúng mà phí thì giờ của đại chúng, ta lái xa tới, nhiều người lái xe tới quá, từ xa tới muốn học cái pháp đàn tràng, Hòa Thượng nói những cái pháp đó thì không cần thiết cho họ, mà cũng không có chính xác lắm. So I had to change I decided to change the request for the change of topic for him to talk about the mandalas, because for him to say that the third requirement is to purify yourself is not quite correct. Đó là vẫn chưa đúng. Cái căn bản tu hành không phải là chỉ là đừng có làm ác, làm tất cả những thiện. Cái điều thứ ba không phải là thanh tịnh hóa của mình. It turns out the fundamentals of cultivation is not only to not do evil, to do all good, but number three is not to purify yourself. So what is number three? It's not to purify yourself. It's incorrect. Nói là cái điều kiện của tu hành là mình căn bản mình phải là thanh tịnh hóa cái thân mình, cái là sai lầm. What is it? Anyone knows? Be virtuous, làm chuyện đạo đức. Not quite. It's very precise. The instructions from the Buddhas and the Bodhisattvas are very, very precise. Cái lời dạy của Đức Phật, chư Phật, Bồ Tát với chư Tổ nó rất rõ ràng, không phải là thanh tịnh hóa, okay, mà là cứu độ tất cả chúng sanh. It's about saving all living beings. Cái khác biệt giữa thanh tịnh hóa cái thân mình với là cứu tất cả chúng sanh ở chỗ nào? What is the difference between purifying yourself and saving all living beings? The difference is that there's the difference between Hinayana and Mahayana. Đó là sự khác biệt giữa cái nguyên thủy với là đại thừa. Nguyên thủy, cái mục tiêu của bên nguyên thủy ta tu là ta để thanh tịnh hóa bản thân của họ, để họ chấm dứt cái khổ, liễu cái khổ và đắc cái lạc. The objective of Hinayana is that they purify themselves in order to stop the suffering and attain bliss. Nếu mà muốn liễu khổ đắc lạc thì phải thanh tịnh hóa mình. If you want to end your suffering and attain bliss, you purify yourself. Okay? But it's not the purpose of cultivation in Mahayana. Bên đại thừa chúng ta tu đó, mục tiêu là khác. Mục tiêu đó là để cứu độ tất cả chúng sanh. Cái mục tiêu của bên đại thừa chúng ta tu đó là không bao giờ quên rằng mình tu để cứu tất cả chúng sanh. In Mahayana, when you cultivate, we never lose sight of the fact we cultivate in order to save all living beings, not just Vietnamese, not just Chinese, không phải chỉ riêng cứu độ người Việt, người Hoa, hoặc người Mỹ, or Americans, also the Mexicans and the Koreans and the Japanese and so on. Mình phải cứu, cái pháp mình tu phải cứu cho riêng phải người Mỹ Tây Cơ, người Đại Hàn, người Nhật Bản, đủ thứ hết đó, mình không phân biệt. You also need to save the dogs and the cats. Mình phải cứu chó, cứu mèo, cứu trâu, cứu bò. You need to save the cattle, the beef, the porks, the pigs. Okay?
cái mục tiêu đại thừa mình tu như vậy. Ok, thành ra that's including saving yourself. Và cứu độ chúng sanh nó không ngoài, cũng không, nó bao gồm những từ cứu độ mình luôn. So for example, when we cultivate Pure Land, chẳng hạn như khi chúng ta tu tịnh độ đó, pháp môn tịnh độ đại thừa đó, ok, nó khác các môn tịnh độ tiểu thừa chỗ nào? What is the difference between Hinayana Pure Land versus Mahayana Pure Land? Hinayana Pure Land, the people you can recognize right away. Quý vị nhận ra những cái người mà đang tu theo cái pháp môn tịnh độ tiểu thừa bằng cách nào? Họ tìm cách họ đắc bản sanh. They aspire to attain rebirth of the Pure Land. Okay. But as far whereas the Mahayana Pure Land practitioner wishes to do what? Ngược lại, cái người mà tu tịnh độ đại thừa tâm muốn gì? This person here aspires to send everyone to go to the Pure Land. Cái người mà tu pháp môn tịnh độ đại thừa là muốn cầu tìm cách để giúp người khác đắc bản sanh, tất cả mọi người đắc bản sanh, trong đó có mình luôn nữa. That includes yourself. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? And so what do you, this is what people don't understand. Thành ra cái vị mới đi tu chọn cái pháp, chọn cho nó rõ ràng. When you select the path of cultivation, make sure you pick the proper one. Chọn cái phương pháp cho nó đúng. Chân thôi cái vị uổng cái thì giờ tu hành của mình. Lạnh ha. Cái ở trên nó quan trọng, anh thưa là cái lạnh thì lạnh thì quay phía qua ngồi dưới nắng thì nó ấm hơn tí nữa. If you cold, you can sit under the sun a little bit warm. Thì ra cái lạnh nó đến nỗi như ngồi tí người nó ấm rồi. Đừng có sợ, nhận cái lạnh tự động người nó ấm lên. Nó là lắm. The temple a little bit cold for people. Ví dụ mới vào cái tiệm ăn đó, thì cái rất là ấm áp. When you go to a restaurant, you go to Home Depot, it's very warm. Okay? Why? You keep it warm. Tại sao ở mấy cái tiệm ăn, tại sao ở cái Home Depot nó ấm làm cái gì? Mà chùa là lạnh. Why is it cold in a temple and warm at Home Depot in a restaurant? Khi mà cái vị lạnh như vậy đó, hơi lạnh một tí thì cái vị rút vào trong, tự động rút vào trong, mình bớt tán rồi. Cái gì mà ấm, cái vị thoải mái, cái tâm của nó sẽ tán rồi. The difference is that when you're a little bit cool, then naturally you focus, you're more focused. When you're warm and comfortable, sounds familiar? You scatter. Khác biệt cái người tu tôi biết như vậy. Thành đừng ngại cái lạnh tí xíu không cảm đâu. Chùa Ngài Tiên Hóa là ngắt vào là cảm luôn đó. Our temple is like a middle way, unlike my master's temple. His temples are very very cold. Vào cái chùa Ngài Tiên Hóa như là vào cái tủ lạnh vậy đó. Chùa mình còn mở thì mở cửa này cho nó ấm, hơi nắng nó vào. Bật mấy sửa cho mấy bà cụ khỏi bị bệnh. Còn chùa Ngài Tiên Hóa là vào đó là ai cũng run cũng gặp hết đó. Thầy vào là người đi vào chùa Ngài Tiên Hóa là bị cảm ngay lập tức. The first day I went to Master Shenhua's temple, I caught a cold. I was sick for 2 weeks. Đi ra xong là bị cảm cúm 2 tuần luôn. Okay. Anyway, so how do you save people? Làm sao mình cứu chúng sanh bây giờ? What is the requirement for saving people? Cái điều kiện giúp chúng sanh làm sao? Cứu độ chúng sanh làm sao? What does it take? Cần cái gì? Ai biết không?
The first requirement to save a living being, muốn cứu độ chúng sanh thì phải kính trọng chúng sanh. You have to respect them, to respect living beings. Thì phải kính trọng chúng sanh mới cứu họ được. Mình thiếu cái kính trọng người ta không chịu, người ta mà cứu chẳng được rồi. If you lack respect for living beings, you cannot save them. The exception, of course, đương nhiên có cái ngoại lệ. Có ngoại lệ là sao? Chẳng hạn như quý vị muốn cứu người ta đi, muốn giúp người ta đi tây phương cực lạc. For example, you want to help people get to the Pure Land. And if you're not respectful, nếu như quý vị không kính trọng người ta nói tôi nghe lời quý vị, tôi thích ông, tôi không thích thầy. Thầy nói tôi làm ngược lại. Whatever Master says, since they don't like me, they say I'm going to do just the opposite. I'm going to ignore you. Okay? So how can you save them? Họ không nghe lời mình, sao mình giúp người ta được? So, of course, in an exception, có một cái ngoại lệ. In the tantric dharma, cái practice, cái pháp mà bên cái dòng Ngài Tiến Hóa có cái pháp thụ nhãn, có bằng tay là 10 cây màu hoa sen màu xanh đó. There's in Master Shehoa's lineage, there is the hands and eyes Dharma has the blue lotus hand and eye. Okay, bằng tay hoa sen màu xanh. And with that blue lotus hand and eye, you can send people to the Pure Land whether they like it or not. Bằng tay đó gửi tới đi trên phương cực lạc. Ta muốn cũng gửi đi được như vậy. Okay, ta không cần đồng ý cũng gửi tới luôn. It's like you put them on the airplane and off they go. There's nothing they can do. Họ không đồng ý mình cũng gửi đi luôn nữa. Không cần biết. Okay, là lấy thịt đèn người. Okay, and that's why this hand and eye is very difficult to accomplish. Cái bằng tay mà cái thủ nhãn mà màu cái hoa sen màu xanh nó khó thành tựu lắm, tại nó không phải ai cũng có quyền làm như vậy. Okay, so if you really want to help living beings, then quý vị phải nhắc lại quý vị muốn mà giúp người khác là mình phải biết cung kính người khác mới giúp người ta được. You have to be respectful of the people that you're trying to save. Thầy nhớ câu chuyện bài học những bài học đầu tiên bài học khi mà tới hệ thống Ngài Tiến Hóa. This is one of the first lessons I learned when I studied under the system of Master Shenhua. I went to Long Beach Monastery. Sau một năm tu với Ngài Tiến Hóa, thầy được gửi qua tới chùa Long Beach, từ bằng Phật gửi tới chùa Long Beach. They sent me from CTTB to Long Beach Monastery to help train the shamis. Thì giúp tới đó để giúp ông thầy đó huấn luyện mấy tụi sa di. And that's where I received my transmission. Ở đó thầy mới được truyền thủ nhãn ở đó. And something happened that confirmed that helped me remember the importance of being respectful of others. Rồi lúc mới tới đó thì ngồi trong một tháng để học bài học ngay lập tức. Yeah. We have around close to 20 kids who are shamis. Hồi đó cái chùa đó là cái nơi huấn luyện của những người sa di. Khoảng chừng 18, 20 đứa sa di. And this is the so-called the training ground for the future leaders of the IDA. And đây là cái chỗ mà đào tạo nhân tài của cái hệ thống Vạn Vật Thành, cái đời tương lai đó. And what Dharma do they practice? Pháp thì họ tu là pháp gì? Pháp thụ nhãn. They practice the hands and eyes. And that's where we all practice the hands and eyes. Tất cả mọi người đó đều được truyền thụ nhãn hết. Okay. But their kids thì họ là con nít, thành ra nó tư được thời gian phải cho nó chơi. So when you teach kids, you can teach them for so long. You cultivate so long, then you have to let them play. And therefore, we would organize frequent camping trips. Chúng tôi mới tổ chức
ông thầy đó, thầy nói chuyện tên là nói chuyện chắc quý vị biết rồi, nhưng mà không biết thì tìm tòi sẽ biết. Rồi ông thầy đó, thầy mới phải tổ chức đi dẫn cho nó đi cắm trại hoài. We would organize camping trips to the boys, for the boys, and I was new, so I coming from the CTTB. We don't go and play. Ở Vàng Bạc Thành có chuyện đi chơi như vậy, thầy không có tham dự. I wouldn't participate. So I would drive the van from thành thầy phụ trách lái xe ủng hộ thôi, lái xe từ chùa Long Beach lên cái Idlewild, cái lên núi San Bernardino Mountain. So I would help drive the van, one of the vans, from Long Beach Monastery to Idlewild up in the San Bernardino Mountains. It's about 2.5 hours away from Long Beach. Thì tổ chức đi như vậy thì tới cái chỗ đó là cái ở đó cắm trại vài cuối tuần. So we plan was to go there on Friday, on a Friday morning, and then come back, pick them up on Sunday afternoon, because there's a storm coming on Monday. Tại vì lái xe tới đó đi sáng thứ Sáu, họ chở họ tới cái chỗ cắm trại, xong chiều chủ nhật sẽ tới đón, tại vì ngày thứ Hai, ngày thứ Ba sẽ có cái tuyết, có bão tới trên núi đó. And so everything is set. We drove there on Friday morning, sáng thứ Sáu lái tới đó, okay, we unloaded and I drove back. Then chở chất đồ ra ngoài xe, xong thầy lái xe đi về lại chùa, rồi chủ nhật sẽ tới đón họ lại. And Sunday I will come back and pick them up. And so they set up the tents, họ cắm trại, okay, làm mấy cái dù lên, mấy cái võng lều lên, mấy cái lều lên. And they cultivated, they practice for a while. Buổi sáng họ xong rồi họ ngồi họ luyện tí, họ luyện thu nhãn tí, xong họ đi bộ. So they then would go hiking. In Idlewild, there's an area called Suicide Rock. Cái chỗ đó có một cái tảng núi tên là cái tảng núi tự tử. That's where the Indians go, and when they want to kill yourself, they go to that rock and they throw themselves down. Mấy người nhà da đỏ cái vùng đó, khi mà họ muốn tự vận đó, thì họ tới cái tảng đá cao đó, họ nhảy xuống, họ tự tử. And that's why it's called Suicide Rock, mới gọi là tảng đá những người tự tử. And when you kill yourself like that, you are stuck in that area. Những người mà tự tử ở chỗ đó thì thường bị kẹt ở đó, thành quỷ ở đó. That's a known fact. Cái chỗ nào mà có người tự tử, cái chỗ đó là người đó nó là một quỷ ở đó. Anyone who kills himself becomes a ghost in that area. Yeah, that's the way it is. And so when that group went there, and they went to that Suicide Rock, thành cái nhóm đó, mấy người đó đi, 20 người đó đi tới cái tảng đá đó, đi ngang tảng đá đó, thì mấy đứa trẻ mới nói. So the small shamis asked the master, he says, "Master, there must be a lot of ghosts here." Thành cái mấy đứa sa di đó mới nói, thầy ơi thầy, chắc là cái chỗ này quỷ lắm phải không thầy? The master says, "Of course, there's lots of ghosts here." Đương nhiên có nhiều quỷ lắm. Nó còn lũng quẩn ở đây mà, nó đâu đi đâu được đâu. But thằng nhỏ nó mới hỏi, vậy thầy ơi thầy, mình giúp đỡ được không thầy? So the young boys, the young shaman said, "But master, surely you must be able to help them." Okay. So the master, the monk in charge says, "Of course, we can help them. Mình sẽ gửi họ đi. We can save them." Đương nhiên mình giúp họ được. Okay. Họ đang cần mình giúp, they need our help. Okay.
họ tiếp tục đi. And the following sáng thứ bảy, ngày hôm sau, lập tức được nghe điện thoại tới là gọi tới chùa, nó là lập tức lên núi trở họ về. The phone call came from the mountain, says, go to the mountain and pick us up. Thằng đây lọt lái xe lên núi, okay, and I found them. It turns out that they had a snowstorm. It came 2 days early. Cái tối thứ sáu đó, cái bão tuyết nó tới 2 ngày sớm hơn. Thành ra buổi tối đó cái tuyết nó nặng quá, nó sập hết tất cả những cái lều. Họ mới học cắm trại, họ chưa biết dựng những cái lều cho nó vững, thành ra tuyết nó nhiều quá, nó sập hết. Thành ra cái vùng đó là họ bỏ lều, họ leo vào, có một cái xe van nhỏ còn lại đó, họ leo lên xe van đó, họ ngủ đêm. Mấy người ngồi coi đó với nhau đêm lặng nhắc. So 20 of them who huddled into the small van, the small caravan, van for the night because they have no refuge. There's no tent. Nó nặng quá, thành ra mấy cái lều nó sụp hết. So they were freezing. Tối đêm mà run còn gặp cái đêm với nhau, phải đợi sáng vậy. They had to wait. Hello Nancy. Phải đợi sáng sau lập tức gọi cái điện đó. Trời ơi, lên chở tôi về, tôi chịu không nổi rồi. Please come and pick us up. We cold and we want to go home. We're back in the monastery. Thành ra and that's when I drove there. I looked at them, I said, and then I suddenly understood. Thầy lái xe tới vùng, thầy nhớ mới hiểu ngay lập tức là cái tụi quỷ thần ở đó nó kêu bảo tới sớm để đuổi người đi, và hỗn nó cho ở. So I immediately understood that the ghosts and spirits there called upon the storm to come 2 days early so that they kicked them out of the mountain. It says, you are not allowed to stay here, let alone trying to save us. Đừng có hỗn. Quý vị tới đây không được tới đây đừng nghĩ chuyện mà cứu chúng tôi nữa. Tới không ở lại được, không được tới mà đòi cứu người ta. You see, that's what happens. You try, you're not able to help others, and yet mà ngạo mạn. Tôi chưa tới nơi tới chốn mà ngạo mạn, cái đòi đi cứu người ta. You don't have the skills yet, and yet you think you can help others. Thấy nhỏ người chân đẹp dễ sợ không? Nhỏ xíu mà nó ngồi được kiết già được rồi, nó ngồi cái tiếng đồng hồ đó, nhỏ nó giỏi dễ sợ lắm, giỏi hơn người lớn nữa nha. Nó ngồi ngon lành nữa. Look at her, look at how tiny she is, and yet she can sit in full lotus. It hurts? Does it hurt? No. Là cái gì thấy không? Thì ra là tại sao nó có gì? Why does it happen? Tại sao như vậy? Một khi mà quý vị có cái tâm mà ngạo mạn như vậy, quỷ thần không giúp quý vị nữa. When you have this arrogant thought, then the Dharma protectors cannot protect you, will not protect you anymore. Không giúp mình nữa đâu. Giúp quý vị tu, chứ phải giúp quý vị để ngạo mạn thêm. The Dharma protectors protect you in order to help you cultivate, not to encourage you to be more arrogant. They stop. That's the first lesson. Yes, we are protected. Khi quý vị tu chánh pháp có Long Thần Hộ Pháp tới giúp đỡ quý vị. When you cultivate the proper Dharma, you receive protection. Okay? But if you arrogant, nếu như quý vị ngạo mạn đó, Long Thần Hộ Pháp sẽ không bảo vệ quý vị nữa. The Dharma protectors will not protect you anymore. That's it. Okay? Number 2.
Bài học thứ nhì, it's about samadhi powers. Cái sức, tu vừa có cái sức. You may have the superior dharma, mặc dù quý vị có cái pháp cao minh hơn, nhưng vì quý vị không có sức áp dụng cái pháp đó thì nó chả làm được gì hết. If you don't have enough samadhi power, even though you have the great dharma, you cannot do much with it. Không có sức là làm gì bây giờ. Thành ra mặc dù tới tới cái núi đó, như đều cái định lực, cái tụi bên kia, cái tụi quỷ thần nó giữ hơn định lực cái nhóm chùa này tới, thì nó có quyền, nó kéo bão tới, nó đuổi. So because the ghosts and spirits there, samadhi power, they're higher than these monks, therefore they can call upon the dragons to come early to dump snow on the mountain to pick them up. Whereas if these monks' samadhi power were higher than the ghosts and spirits there, then that could not happen. Ngược lại, nếu như mà cái định lực của mấy ông thầy đó mà cao hơn cái tụi quỷ thần ở đó thì cái mưa nó không bão đâu, nó còn đợi sau khi họ được vui chơi xong rồi mới bão. So if the samadhi powers are higher, then the dragon would wait until they're done before they start snowing. Okay, and tu nó có cái vui vậy đó. That's what happens when you really cultivate. Okay, you really intend serious about cultivation, you receive a lot of help. Thành ra quý vị tu mà phát tâm tu mà một cách đàng hoàng, gặp đúng pháp tu thì sẽ có được nhiều cái giúp đỡ. And with the condition that you are not arrogant, nhất với điều kiện là đừng có ngạo mạn. You have to be respectful. Trước khi muốn tu, muốn làm gì hết đó, mình phải có cái tâm, mình phải biết cung kính với tất cả mọi người. You have to be respectful towards everyone. Okay? Questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Okay, if not, then we can take a break, and then we can take a 10-minute break, and we come back and do the lunch ceremony. Nếu không có thì chúng ta nghỉ 10 phút, rồi xong trở lại để làm lễ cúng ngọ. Okay.